Chó Saluki. Chiều cao 58-71cm. Cân nặng 15,8-32kg. Tuổi thọ 12-14 năm. Saluki là giống chó có nguồn gốc từ thời các vị pharaoh của Ai Cập cổ đại. Chúng chủ yếu được nuôi bởi tầng lớp quý tộc, hoàng thân, quốc thích Ai Cập thời bấy giờ. Chó Saluki có thân hình mảnh mai nên cực kỳ nhanh nhẹn và bền bỉ. Chúng thường được đem theo trong các cuộc đi săn của pharaoh. Saluki được thế giới biết đến thông qua con đường tơ lụa. Các thương gia mang chúng đến đây để trao đổi và buôn bán với nhau. Hiện nay, với số lượng chó Saluki thuần chủng không còn nhiều nên giống chó này có giá khá đắt trên thị trường. Xấp xỉ $2,500 cho một chú.